Trưa ngày 10 tháng 4 năm 1912, con tàu Titanic lớn nhất thế giới vào thời ấy, một con tàu được mệnh danh là không thể chìm, rời cảng Southampton, Anh Quốc để bắt đầu chuyến hành trình vượt Đại Tây Dương. Nhưng chỉ 5 ngày sau đó, tàu Titanic bị chìm ở biển Bắc Atlantic. Ngày nay khi nhắc đến bi kịch này, thông thường người ta chỉ nhớ lại câu chuyện tình lãng mạn đầy kịch tính của Jack và Rose trong bộ phim tấn Titanic của Hollywood. Ít người biết rằng có những chuyện về lòng cao thượng của con người biểu lộ trong thời khắc định mệnh này. Điều này đã thể hiện giá trị đạo đức có tính phổ quát của xã hội nhân loại thời bấy giờ. Nhà tỷ phú John Jacob Astor de Ford cũng đi trên chiếc tàu Titanic. Ông là hành khách giàu nhất trên tàu và là một trong những người giàu nhất thế giới lúc bấy giờ. Khi tàu chìm vào đêm 14 tháng 4 năm 1912, câu chuyện của ông gắn liền với sự giàu có, tình yêu và những giây phút quý tộc cuối cùng. Trong thời khắc con tàu sắp chìm, đội cứu hộ đang tổ chức cho mọi người xuống thuyền cứu sinh. Giữa ranh giới sinh tử mong manh đó, nhà tỷ phú đã lựa chọn theo nguyên tắc đạo đức là bảo vệ phụ nữ và trẻ em. Ông đưa người vợ trẻ đang mang thai và nhường chỗ của mình trên thuyền cứu sinh cuối cùng cho hai em nhỏ đang sợ hãi trước tai nạn. Những giây phút cuối cùng, người ta nhìn thấy ông đứng trên bông tàu thản nhiên hút thuốc khi tàu đang chìm dần, toát lên một phong cách đạo đức cao thượng, sự điềm tĩnh và phong thái quý tộc trong khoảnh khắc sinh tử này. Cũng vào lúc đó, một người giàu có khác là Isidore Straub. Ông là một chính trị gia và chủ sở hữu của trung tâm thương mại Macy's nổi tiếng nhất nước Mỹ. Vì Isidore là một người có tầm ảnh hưởng vô cùng to lớn và đã lớn tuổi, sĩ quan phụ trách bông tàu đã đưa ra một ngoại lệ đặc biệt, mời ông lên tàu cứu sinh cùng vợ. Tuy nhiên, Isidore đã thẳng thừng từ chối và nói: "Tôi sẽ không đi trước những người đàn ông khác khi vẫn còn phụ nữ và trẻ em trên tàu." Vợ của ông cũng nhất mực từ chối lên thuyền cứu sinh và nhường chỗ cho người hầu nữ mới thuê của mình là Ellen Burke để cùng chồng vượt qua thời khắc cuối cùng. Bà cởi chiếc áo khoác lông thú đắt tiền của mình và trao nó cho người hầu gái và nói: "Hãy cầm lấy, cô sẽ cần nó hơn tôi để chống chọi với cái lạnh, tôi không cần nó nữa đâu." Nếu như đại tá Astor de Ford đại diện cho tinh thần nghĩa hiệp của một quý ông, thì vợ chồng Isidore Straub lại là biểu tượng tuyệt đối của sự thủy chung và tình nghĩa vợ chồng cho đến cái chết cũng không chia lìa được. Những tấm lòng cao cả này khó có thể diễn tả chuẩn xác bằng ngôn ngữ được. Đứng ở thời điểm hiện nay, ở quan điểm của xã hội ngày nay, thì con người khó lý giải được những hành động cao thượng đó. Tuy nhiên, vào thời ấy, hành động như vậy chỉ là một việc tốt mà con người nên làm. Những điều tương tự như vậy không phải chỉ có ở phương Tây, mà cả phương Đông và các nơi trên thế giới cũng vậy. Chuẩn mực đạo đức của con người thời ấy không chênh lệch nhau nhiều. Một thế kỷ sau, chính xác là 99 năm, vào tháng 10 năm 2011 tại Phật Sơn, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Chắc mọi người còn nhớ câu chuyện thương tâm của cô bé 2 tuổi Vương Duyệt, còn gọi thân mật là Tiểu Duyệt Duyệt, đã làm chấn động toàn Trung Quốc và khắp thế giới. Cô bé bị một chiếc xe hơi đụng ngã, người tài xế không những không cứu cô bé mà còn tiếp tục lái xe nghiến qua người em rồi chạy đi luôn. Chiếc xe sau tiếp tục cán qua người em. Lúc đó có khoảng 18 người đi đường ở nơi xảy ra tai nạn, nhưng thật kỳ lạ, không một ai ra tay giúp đỡ. Cuối cùng bé Tiểu Duyệt Duyệt đã qua đời sau đó vì không được cứu chữa kịp thời. Giới truyền thông quốc tế không thể hiểu được và kêu lên rằng có phải chăng người Trung Quốc đã mất đi linh hồn rồi. Đủ thấy xã hội này đã trượt qua giới hạn đạo đức thấp nhất của nhân loại. Hơn nữa, việc thu hoạch nội tạng sống của các học viên Pháp Luân Công ở Trung Quốc đã được phơi bày rõ ràng trên thế giới nhiều năm qua. Vậy mà vì lợi ích người ta vẫn nhắm mắt làm ngơ. Sự vô cảm đến tàn nhẫn này, nếu dùng ngôn ngữ của chúng ta cũng không thể nào diễn đạt được. Trong dòng chảy cuộc đời cuồn cuộn vì cơm áo gạo tiền, có bao giờ trong một khoảnh khắc bình tâm chúng ta tự hỏi rằng điều gì đã khiến cho lòng người chỉ sau một thế kỷ mà đã thay đổi nhiều đến như vậy? Có phải chăng chính là khi con người không còn tin vào luật nhân quả báo ứng, chỉ tin vào thuyết vô thần, cho rằng con người là động vật tiến hóa mà thành, nên không còn bất kỳ đạo đức nào tự ước thúc trong tâm.
khi có thể che mắt được luật pháp thì không có tội ác nào là không dám làm. Ở nơi nào con người càng gây nhiều tội ác thì tai họa ở đó sẽ xuất hiện ngày càng nhiều. Những người mê tín vào khoa học thực chứng cho đó là ngẫu nhiên. Tuy nhiên, nếu khách quan nhìn lại các bài học giáo huấn trong lịch sử của nhân loại, chúng ta thấy rằng câu trả lời không phải là ngẫu nhiên, mà là thông điệp cảnh tỉnh để người thế gian tìm kiếm cơ hội trở về cội nguồn. The scale of this collapse is unprecedented. Nếu có ai đó truyền cho bạn phúc âm của Đại Pháp Vũ trụ, Pháp Luân Đại Pháp, để trở về nơi nguyên lai của mình, hãy trân quý và đừng để cơ hội lướt mất qua trong đời.